Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Đường đua phim cổ trang 2025, Bạch Lộc nghênh chiến Dương Tử, Vương Hạc Đệ. Các dự án cổ trang được đầu tư lớn đồng loạt ra mắt vào đầu năm tới dự đoán sẽ tạo nên gây trận đại chiến ghi của màn ảnh Hoa ngữ. Quốc sắc Phương Hoa, liệu có giúp Lý Hiện và Dương Tử khoái đảo châu Á một lần nữa như cá mực hầm mật? Nền tảng chưa xác nhận nhưng truyền thông Trung Quốc đã công bố Bạch Nguyệt Phạn Tinh lên sóng vào ngày 6 tháng 1. Phim được chuyển thể từ tiểu thuyết Bạch Thước Thượng Thần của tác giả Tinh Linh. Cùng y vũ trụ y với thiên cổ quyết trần và thần ẩn. Bạch Thước, Bạch Lộc, vốn là nữ thần tinh nguyệt. Nàng chuyển kiếp thành con gái xinh đẹp, lanh lợi nhà tướng quân. Vì báo ân, nàng quyết chí tu tiên. Bạch Thước tình cờ cứu sống yêu thần, Phạn Việt, Ngao Thụy Bằng, một trong tứ đại vị thần thượng cổ của thần giới. Thành một phần không thể thiếu của đối phương, đối mặt với nhiều thử thách. Bạch Nguyệt Phạn Tinh được nhiều blogger có tiếng đánh giá có kịch bản ổn. Phản ứng hóa học của Bạch Lộc và Ngao Thụy Bằng trong trailer, teaser khá cuốn hút. Khán giả đều trông đợi Bạch Nguyệt Phạn Tinh sẽ viết khởi đầu rạng rỡ cho Iki. Phá tan không khí ảm đạm của dòng phim cổ trang chiếu trên nền tảng này một năm qua. Nhưng nếu thông tin lịch chiếu truyền thông và các blogger Trung đăng tải là chính thức, thì Bạch Nguyệt Phạn Tinh sẽ gặp khó khăn nhất định khi đụng độ với Quốc sắc Phương Hoa. Bộ phim được đồn đoán sẽ chiếu vào ngày 9 tháng 1 trên Mango TV và Đài Hồ Nam. Xét về nền tảng chiếu mạng, Bạch Nguyệt Phạn Tinh có lợi thế hơn khi Iki có độ phủ sóng cao ở cả trong nước và quốc tế. Nhưng ở góc độ đầu tư, nội dung sơ bộ, diễn xuất, lưu lượng thì Quốc sắc Phương Hoa đang thắng thế. Đánh dấu màn tái hợp của Dương Tử và Lý Hiện, hai cái tên đều thuộc hàng đỉnh lưu của cờ biên, có diễn xuất chắc tay. Dương Tử vào vai Hà Duy Phương, con gái của một thương nhân. Nàng hòa ly khỏi cuộc hôn nhân lợi ích, sau đó tự mình lập nghiệp, từng bước đặt chân vào giới thương nhân ở Trường An. Duy Phương dần mở rộng danh tiếng, giúp đỡ các nữ nhân khó khăn phát huy tài năng, gây dựng sự nghiệp giống nàng. Lý Hiện vào vai Tưởng Trường Dương, cận thần bí mật của Hoàng thượng. Chàng hợp tác làm ăn với Hà Duy Phương, cũng được nàng giúp sức trong con đường tận trung vì dân vì nước. Trải qua nhiều kiếp nạn thập tử nhất sinh, cả hai dần nảy sinh tình cảm. Quốc sắc Phương Hoa được kỳ vọng sẽ giúp Dương Tử lấy lại phong độ sau cú ngã ở Trường Tương Tư 2. Cô và Lý Hiện từng vụt sáng thành đỉnh lưu nhờ thành công. Đây là bàn đạp tốt cũng là áp lực của bộ đôi khi tái hợp, bởi khán giả sẽ kỳ vọng lớn ở Quốc sắc Phương Hoa, kịch bản có đủ đô và phản ứng hóa học của hai người có bùng nổ như trước. Ngoài hai cái tên trên, đường đua phim cổ trang tháng 1 năm 2025 còn có hai cái tên tới từ hai nền tảng lớn khác là Đại Phụng Đã Canh Nhân và Thiên Đóa Đào Hoa Nhất Thế Khai. Đại Phụng Đã Canh Nhân đã lên sóng vào ngày 28 tháng 12. Dự đoán, khi Quốc sắc Phương Hoa và Bạch Nguyệt Phạn Tinh lên sóng, bộ phim cũng đã đi được nửa chặng đường và thu được một tệp khán giả nhất định. Dù Đại Phụng Đã Canh Nhân là dự án trọng điểm của Tencent nhưng khởi đầu lại không mấy thuận lợi khi diễn xuất của đại nam chủ Vương Hạc Đệ gây tranh cãi và những tập đầu bị chê hài nhạt. Chưa quá thu hút. Thiên Đóa Đào Hoa Nhất Thế Khai đánh dấu màn kết đôi của Trương Bân Bân và Tôn Trân Ni. Dự án phim này được cho lại đuối sức nhất trong 4 cái tên đã đề cập vì không được quảng bá quá rầm rộ, nội dung ban đầu chưa có nhiều điểm mới lạ, diễn viên chính cũng không phải lưu lượng tuyến đầu. Tuy nhiên, Thiên Đóa Đào Hoa Nhất Thế Khai cũng khá đáng chờ đợi khi khả năng tạo Chem 60 của Trương Bân Bân và Tôn Trân Ni ổn, đồ họa trong trailer đẹp và dàn cast nhiều trai xinh gái đẹp. Phim lên sóng vào ngày 2 tháng 1 và biết đâu sẽ là học sinh giỏi vượt